Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, bệnh cao huyết áp hiện nay ngày càng phổ biến và nó để lại rất là nhiều hậu quả nghiêm trọng đối với sức khỏe của chúng ta. Nhẹ thì nó có thể gây ra những cái cơn thiếu máu cục bộ, nặng hơn nữa nó có thể gây ra những cái biến chứng như là nhồi máu cơ tim, bị xuất huyết não, có thể để lại những cái di chứng hết sức là nghiêm trọng đối với sức khỏe chúng ta. Mặc dù vậy nó lại là một cái bệnh mà hết sức là kín đáo, thường thì chúng ta không thể phát hiện được, chỉ có vô tình chúng ta đi khám sức khỏe và được bác sĩ đo huyết áp thì chúng ta mới biết được là mình bị cao huyết áp, hoặc là khi mà bệnh cao huyết áp đã để lại những cái di chứng và nó biểu lộ ra bên ngoài thì lúc đó chúng ta mới biết được là mình bị cao huyết áp. Chính vì vậy mà việc phát hiện sớm bệnh cao huyết áp là một việc làm hết sức cần thiết để chúng ta ngừa được những cái hệ quả do bệnh cao huyết áp gây ra. Một trong những cái biện pháp hết sức đơn giản và hiệu quả nhất đó là chúng ta kiểm tra huyết áp thường xuyên. Thì hiện nay với các cái phương tiện đo huyết áp được phổ biến và bán rộng rãi ở trên thị trường thì việc chúng ta đo huyết áp tại nhà là một việc làm hết sức cần thiết. Hiện nay thì những cái dòng đo huyết áp bằng điện tử đã được bán rất là rộng rãi và giá thành thì nó cũng vừa phải, để cho chúng ta có thể trang bị mỗi một gia đình một cái máy đo huyết áp để chúng ta theo dõi sức khỏe thường xuyên nhằm phát hiện những cái bệnh cao huyết áp để chúng ta có cái hướng xử lý kịp thời. Hôm nay phòng khám Thạnh Trị chúng tôi sẽ hướng dẫn quý vị kiểm tra huyết áp tại nhà bằng cái huyết áp điện tử. Thì hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu với quý vị một cái máy đo huyết áp bằng điện tử. Huyết áp này thì rất là dễ đo, ai cũng có thể đo tại nhà được. Thì hôm nay chúng tôi sẽ hướng dẫn quý vị. Thì trước khi mà chúng ta tiến hành đo huyết áp thì chúng ta để cho bệnh nhân nghỉ ngơi 15-20 phút. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành đo huyết áp cho bệnh nhân. Thì đo thì nó có hai cái tư thế để đo, có thể là mời bệnh nhân ngồi tại chỗ hoặc là có thể bệnh nhân nằm trên giường chúng ta đo cũng được. Và trước khi đo thì sau khi mà bệnh nhân được nghỉ ngơi 15-20 phút rồi thì mình mời bệnh nhân để hai cái tay, để cái tay lên trên một cái mặt phẳng này, trên bàn chẳng hạn, và cái cánh tay này nó phải ngang bằng với cái mức của trái tim của chúng ta. Thì cái máy đo huyết áp thì nó có hai phần, một phần là cái bao này là cái bao mà bơm hơi, và đây là một cái thân máy. Thì hiện nay cái dòng này đó nó rất là đơn giản, nó chỉ có hai nút thôi quý vị, là nút khởi động và cái nút tắt. Thì sau khi mà mình để cho bệnh nhân nghỉ ngơi, để cái tay của bệnh nhân nằm ngang bằng với cái mức tim của mình, thì mình bóp cho nó hết cái hơi ở như trong cái bao bơm này, và chúng ta tiến hành đưa vào cái cánh tay cho bệnh nhân. Và đưa thì cái ống này, cái đường ống dẫn hơi này chúng ta quay lên phía trên và đưa sát lên cái cánh tay. Thì cái mép của cái băng này nó cách cái khuỷu tay khoảng 1,5 phân cho tới 2 phân nha quý vị. Đó, sau đó thì chúng ta mới băng cái băng hơi này lại, và chúng ta băng làm sao vừa đủ thôi, không rộng quá cũng không chặt quá, để cái đo này nó được chính xác. Sau khi mà cuốn lại chúng ta đây nó có băng dính quý vị. Sau khi mà đã băng dính vào trên cánh tay của người bệnh rồi thì mình tiến hành mình khởi động máy. Thì rất đơn giản quý vị, thì chúng ta chỉ có việc ấn cái nút khởi động thì máy nó sẽ hoàn toàn tự đo hết. Và với các cái dòng máy thông dụng hiện nay thì nó sẽ có 3 cái thông số. Thứ nhất là huyết áp tối đa, thứ hai là huyết áp tối thiểu, và cuối cùng là máy sẽ đo được cái nhịp tim của chúng ta. Thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành đo thử trên cái máy này nha quý vị. Thì đầu tiên là sau khi mà mình đã băng cái băng cuốn trên cánh tay rồi thì mình bấm nút khởi động quý vị. Đây là trên này nó có cái nút Start và Stop, thì bắt đầu mình ấn những nút khởi động. Sau khi mà mình ấn nút khởi động thì máy nó sẽ hoàn toàn tự đo hết quý vị. Trên màn hình quý vị thấy là máy đang là đo khi mà nó sẽ tự động bơm hơi lên cái băng cuốn này. Và khi mà đạt được các cái chỉ số nhất định rồi thì máy nó sẽ tự đo huyết áp tối đa, tự đo huyết áp tối thiểu và tự đếm nhịp tim cho chúng ta. Trên màn hình quý vị thấy là máy nó đang là đo cái huyết áp tối đa, hay còn gọi là huyết áp tâm thu. Kế đến là máy nó sẽ đo cái thông số của huyết áp tối thiểu, hay còn gọi là huyết áp tâm chương quý vị. Và cuối cùng là đếm cái mạch nhịp tim của chúng ta. Thì hiện nay bạn này đang là
có cái thông số là huyết áp tối đa hay là huyết áp tâm thu nó bằng là 113, còn huyết áp tối thiểu hay là huyết áp tâm trương là 82 và nhịp tim của bạn này là 77 lần trên 1 phút. Thì đó, sau khi mà chúng ta đã đo xong rồi thì chúng ta sẽ ghi chép lại những cái thông số này, và sau khi ghi chép thì chúng ta ấn nút Start là máy nó sẽ tự tắt. Sau khi mà tắt xong rồi thì chúng ta tiến hành mở băng cuốn ra. Mở băng cuốn ra và chúng ta bóp cho hết hơi ở trong cái băng này và chúng ta thu dọn dụng cụ. Rồi chúng ta ghi chép những cái thông số này. Thì việc chúng ta theo dõi huyết áp tại nhà là một điều hết sức cần thiết. Chúng ta có thể ghi lại các cái thông số đo hàng ngày. Chúng ta có thể đo làm nhiều lần trong một ngày cũng được. Và khi mà chúng ta đi khám bệnh thì chúng ta sẽ đưa những cái báo cáo, những cái thông số đo huyết áp tại nhà cho bác sĩ để bác sĩ có các cái chẩn đoán phù hợp với từng cá nhân một. Thì tôi cũng xin mở ngoặt để nói với quý vị rằng hiện nay theo cái Hiệp hội Tim mạch của thế giới đó thì người ta phân ra làm nhiều cái mức độ cao huyết áp khác nhau. Ở đây thì trong cái phạm vi là hướng dẫn quý vị cách đo thôi, thì chúng tôi chỉ nói về cái thế nào là huyết áp cao và thế nào là huyết áp bình thường thôi. Thì theo Hiệp hội Tim mạch của thế giới đó thì người ta quy định rằng nếu mà huyết áp tâm thu, tức là huyết áp tối đa đó, từ 90 tới dưới 140 mm thủy ngân là bình thường nha quý vị. Và huyết áp tâm thu, xin lỗi quý vị, huyết áp tâm trương là tức là huyết áp tối thiểu thì từ 50 cho tới 60 là bình thường nha quý vị. Còn nếu mà trên cái mức đó thì chúng ta phải báo cáo với lại các cái bác sĩ để cho người ta đưa ra những cái biện pháp cụ thể đối với từng người một. Thì đó là cái cách đo huyết áp của cái máy đo huyết áp bằng điện tử. Và đối với các cái nhà chuyên môn thì chúng tôi còn có các cái huyết áp cơ hay là còn gọi là huyết áp đồng hồ quý vị. Ở đây là cái huyết áp đồng hồ. Thì huyết áp đồng hồ này thay thế vì các cái thông số nó được hiển thị ở trên cái máy điện tử này. Thì ở đây các cái thông số nó sẽ được hiển thị qua một cái đồng hồ này. Thì đây là một cái máy đo huyết áp cơ, thường là dùng cho các cái nhà chuyên môn hoặc là ở trong các cái bệnh viện, các cái cơ sở y tế thì các bác sĩ mới dùng cái máy đo huyết áp này nha quý vị. Huyết áp này thì khi mà đo thì chúng ta phải có cái được sự đào tạo và có cái chuyên môn thì chúng ta mới có thể đo được. Và đo thì cần phải có các cái dụng cụ có ống nghe, có huyết áp. Thì chúng tôi vừa trình bày với các bạn là cái cách mà chúng ta đo huyết áp tại nhà để phát hiện kịp thời những cái bệnh cao huyết áp, và từ đó chúng ta có cái cách xử trí kịp thời phù hợp để tránh những cái biến chứng do bệnh cao huyết áp gây ra. Thì đó là một cái cách đo mà ngồi. Để cách đo thứ hai thì mời các bạn cùng với dược sĩ Ngọc Quyên sẽ đo cái cách mà cho bệnh nhân nằm trên giường để cho quý vị được tham khảo. Xin mời quý vị theo dược sĩ Ngọc Quyên để chúng ta theo xem cái cách mà dược sĩ đo huyết áp của người bệnh ở cái tư thế nằm nha quý vị. Cho bệnh nhân nghỉ ngơi khoảng 15 phút trước khi đo huyết áp. Đặt tay bệnh nhân xuống giường, đặt băng cuốn vào tay trái của bệnh nhân. Và băng cuốn vào ống bóp cách khuỷu tay khoảng 2 cm. Rồi chúng ta nhấn nút để máy khởi động. Sau đó chúng ta đọc kết quả. Huyết áp cao nhất của bệnh nhân là 12. Dòng tiếp theo là huyết áp thấp nhất 79. Và cái dòng cuối cùng là nhịp tim.
Và để giúp cho quý vị dễ dàng theo dõi huyết áp của mình tại nhà thì tôi xin giới thiệu với quý vị cái bảng phân loại cao huyết áp theo Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ năm 2017. Thì theo cái Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ năm 2017, người ta quy định rằng khi mà huyết áp tâm thu nó thấp hơn 120 và huyết áp tâm chương nó thấp hơn 80 thì được gọi là huyết áp bình thường. Và khi nào thì gọi là tăng huyết áp? Khi mà huyết áp tâm thu nó bằng 120 cho đến 129. 129 cái số lẻ này là cái con số học thuật thôi. Ở đây thì mình quy ước với nhau lấy cái số chẵn đi quý vị. Tức là khi mà huyết áp tâm thu nó từ 120 đến 130 và huyết áp tâm chương nó thấp hơn 80 thì đã được gọi là tăng huyết áp rồi. Và cái tăng huyết áp này người ta lại chia ra làm 3 cái giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất thì huyết áp tâm thu nó từ 130 tới 140 thì được gọi là tăng huyết áp. Hoặc là huyết áp tâm chương nó từ 80 tới 90 thì gọi là tăng huyết áp giai đoạn 1. Còn tăng huyết áp giai đoạn 2 thì huyết áp tâm thu nó cao hơn, từ bằng cho tới cao hơn 140, hoặc là huyết áp tâm thu nó từ 90 trở lên thì gọi là cao huyết áp giai đoạn 2. Còn cao huyết áp giai đoạn 3 hay còn gọi là cơn tăng huyết áp á, thì khi mà huyết áp tâm thu nó cao hơn 180 và hoặc là huyết áp tâm chương nó cao hơn 120 thì gọi là cơn tăng huyết áp. Trường hợp này thì ngay lập tức chúng ta phải đi gặp bác sĩ để được điều trị chuyên khoa kịp thời. Thì đó là cái bảng phân loại theo cái Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ. Căn cứ theo cái bảng phân loại này, chúng ta dễ dàng theo dõi coi chúng ta thuộc về cái trường hợp bình thường hay là trường hợp tăng huyết áp, và tăng huyết áp giai đoạn nào để cho chúng ta có những cái đối phó kịp thời để tránh được những cái hệ quả rất là trầm trọng do cái bệnh cao huyết áp này gây ra. Kính mời quý vị tham khảo và lưu lại cái bảng phân loại này để cho chúng ta dễ dàng theo dõi tại nhà. Chúng tôi vừa hướng dẫn quý vị 2 cái cách đo huyết áp tại nhà. Mong rằng với những cái chia sẻ vừa rồi sẽ giúp quý vị hiểu rõ về cái cách đo huyết áp cũng như là cái tầm quan trọng của việc theo dõi huyết áp tại nhà, giúp cho chúng ta bảo vệ sức khỏe được tốt hơn, tránh những cái biến chứng hết sức trầm trọng do bệnh cao huyết áp gây ra. Một lần nữa chúng tôi xin cảm ơn quý vị đã theo dõi. Mong rằng quý vị tiếp tục ủng hộ chúng tôi bằng cách là ấn cho chúng tôi một like, chia sẻ video cũng như là ấn nút đăng ký kênh để đón nhận những video sau này chúng tôi sẽ phục vụ quý vị trong cái công cuộc truyền bá những cái kiến thức y học cho cộng đồng. Một lần nữa chúng tôi xin kính chào quý vị.